xin chào tất cả các bạn. Video hôm nay tôi sẽ hướng dẫn vẽ một ca sĩ nổi tiếng trong giới trẻ, rất là nhiều fan, Sơn Tùng MTP. Nghe giống kênh mình thế nhỉ? Anh nhầm, TP. Đây tôi sẽ cho vào mềm Corel. Qua đi họp fan Sơn Tùng ra MV mới các bạn ạ. Nhiều fan này nói chuyện này, bảo Sơn Tùng này chì, vẽ chì rất là nhiều, vẽ tay nhiều lắm rồi, nhưng mà chưa có cái video nào hướng dẫn vẽ máy tính phần mềm Corel cả. Nên hôm nay tôi về quyết định cầm chuột chơi luôn cho nó nóng. Sơn Tùng rất đẹp trai các bạn. Rất nhiều fan yêu quý.
ghê. Sau vụ này Sơn Tùng xem bức tranh này kéo này quê mình chuyên vẽ, chuyên dung, chỉnh sửa ảnh ấy. Đấy, vợ đã gọi rồi đấy. Chào các bạn nha. Bye bye. Hẹn các bạn video sau.